Dạ vâng, xin chào anh chị em đã quay trở lại với kênh KS Tuấn Hoàng. Những cái video trước thì anh chị em cũng đã thấy KS Tuấn Hoàng có những video hướng dẫn cho nghiệp vụ của bên mời thầu cũng như là nhà thầu để thao tác dễ dàng hơn, dễ hiểu hơn. Và video này thì anh chị em chúng ta cũng thấy rằng là có một cái tài liệu hướng dẫn mới nhất và có một cái mốc, đó là chúng ta lưu ý, đó là từ ngày 1 tháng 7 2025. Ở đây là chúng ta thấy có một cái mốc 01 tháng 7 2025. Mốc này là bắt đầu khi mà chúng ta áp dụng theo cái luật số 90 2025 Quốc hội 15. Cái mốc ngày 1 tháng 7 cũng là một cái mốc mà đánh dấu chúng ta áp dụng chính quyền hai cấp, đó là cấp tỉnh và cấp xã, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ tìm hiểu cái tài liệu này xem thử có những cái điểm gì mới để chúng ta cập nhật trong cái công tác đấu thầu. Ở đây đầu tiên đó là chúng ta có một cái mục lục, đó là mục đích của tài liệu này, phạm vi, căn cứ pháp lý. Ở trong tài liệu này thì nói đến quy trình tổ chức lựa chọn nhà thầu trên hệ thống, rồi là danh sách các chức năng cho vai trò chủ đầu tư theo luồng đấu thầu qua mạng, rồi hướng dẫn chi tiết. Rồi chúng ta lướt qua một loạt nhé. Thì ở đây chúng ta thấy là mục đích của cái tài liệu này, từ ngày 1 tháng 7 2025, hệ thống đấu thầu tiến hành nâng cấp theo quy định của luật 90 2015 của Quốc hội 15. Trong thời gian nghị định và thông tư hướng dẫn chưa có hiệu lực, có nghĩa là trong cái thời gian này chưa có hiệu lực, thì đây là một cái giai đoạn gọi là giai đoạn chuyển tiếp ấy. Theo đó, thời gian quy định từ ngày 1 tháng 7 2025 trên, việc lựa chọn nhà thầu thực hiện theo khoản 1 trừ các điểm A, B của khoản 2 và khoản 3, 4, 5, 7, 9 điều 97 của Nghị định số 24 đã được sửa đổi bổ sung. Tài liệu nhằm hướng dẫn chủ đầu tư, nhà thầu, tổ chuyên gia, tổ thẩm định thực hiện các bước trong quá trình tổ chức lựa chọn nhà thầu trên hệ thống mạng đấu thầu quốc gia kể từ ngày 1 tháng 7 2025. Phạm vi ở đây là đối tượng là tổ chức cá nhân có tài khoản trên hệ thống mạng đấu thầu quốc gia. Phạm vi áp dụng là các gói thầu áp dụng quy trình luật đấu thầu, thực hiện đấu thầu qua mạng và không qua mạng. Các cái căn cứ pháp lý ở đây đó là chúng ta có luật đấu thầu số 22, luật số 57, luật số 90, nghị định 24, nghị định chính phủ cùng các văn bản hướng dẫn còn phù hợp. Quy trình tổ chức lựa chọn nhà thầu trên hệ thống, gói thầu đấu thầu qua mạng, hình thức lựa chọn nhà thầu, đấu thầu rộng rãi, đấu thầu hạn chế, chào hàng cạnh tranh, chào giá trực tuyến. Thông thường bao gồm phương thức lựa chọn nhà thầu một giai đoạn, một túi hồ sơ, một giai đoạn, hai túi hồ sơ. Và ở đây là sơ đồ quy trình. Chúng ta cùng tìm hiểu cái sơ đồ quy trình này. Các bạn thấy ở trên màn hình ở đây thì chúng ta thấy rằng đó là quy trình đấu thầu trên hệ thống mạng đấu thầu quốc gia từ ngày 1 tháng 7 2025. Và chủ đầu tư, bước đầu tiên đó là chủ đầu tư đăng tải cái kế hoạch lựa chọn nhà thầu. Cái này thì nói giống như cũ, đúng không ạ? Và cái bước tiếp theo đó là chủ đầu tư đăng tải thông báo mời thầu. Cái này là một cái bước lưu ý mới mà anh chị em cần biết. Tức là trước đây là chủ đầu tư phân công nhiệm vụ cho bên mời thầu đăng tải cái thông báo mời thầu, đúng không ạ? Nhưng mà bây giờ chủ đầu tư lại trực tiếp đăng tải thông báo mời thầu, đính kèm bộ hồ sơ mời thầu. Đấy, anh chị em lưu ý thấy có một cái điểm mới ở đây. Tiếp theo đó là nhà thầu tạo cái thỏa thuận liên danh nếu có, nếu trường hợp liên danh. Và bước tiếp theo đó là nhà thầu tham dự thầu.
đính kèm hồ sơ dự thầu. Tức là ở đây chúng ta nôm na chúng ta hiểu rằng là chủ đầu tư vừa đăng tải kế hoạch lựa chọn nhà thầu, vừa phát hành cái thông báo mời thầu, và tiếp theo đó là nhà thầu sẽ tham dự trực tiếp cái gói thầu đó. Vậy thì sau quá trình mà nhà thầu tham dự thầu rồi thì chúng ta sẽ có là hai cái lựa chọn ở đây. Một đó là chủ đầu tư mở thầu. Chủ đầu tư mở thầu chứ không phải là bên mời thầu mở thầu như ngày xưa nữa. Và chủ đầu tư cũng đăng tải kết quả lựa chọn nhà thầu đính kèm cái phê duyệt. Đây là gói thầu một giai đoạn một túi hồ sơ, đúng không? Một giai đoạn một túi hồ sơ. Và tình huống thứ hai đó là gói thầu một giai đoạn hai túi hồ sơ, thì chủ đầu tư mở cái hồ sơ đề xuất kỹ thuật, sau đấy chủ đầu tư đăng tải danh sách nhà thầu đạt kỹ thuật, và sau đó chủ đầu tư lại mở hồ sơ đề xuất tài chính. Tức là nôm na trước đây là những cái nghiệp vụ này bên mời thầu làm hết, nhưng mà bây giờ không có cái bóng dáng của bên mời thầu ở đâu nữa cả. Như vậy là chúng ta hiểu rằng là chủ đầu tư sẽ phụ trách toàn bộ những cái nghiệp vụ này. Chúng ta sẽ hiểu như vậy. Và ở đây mô tả, người ta cũng mô tả rõ ràng ở trong cái tài liệu này, đó là bước 1 là chủ đầu tư đăng tải này, người thực hiện chủ đầu tư này. Bước 2 chủ đầu tư phân công tài khoản nghiệp vụ tổ chức lựa chọn nhà thầu nếu có này, cũng là tổ đầu tư phân quyền ra. Tức là ở đây có thể anh chị em hiểu rằng là ở đây có thể một là chủ đầu tư trực tiếp, mà hai nữa là phân công cho tài khoản nghiệp vụ. Tức là có thể là tổ chuyên gia rồi tổ thẩm định là cho chủ đầu tư từ phân công ở đây, hoặc là cái tài khoản nghiệp vụ để mà tổ chức lựa chọn nhà thầu ở đây. Sau đó bước 3 thì chủ đầu tư cũng đăng tải cái thông báo mời thầu. Bước 4 là nhà thầu tạo và xác nhận thỏa thuận liên danh nếu có. Bước 5 là gì? Bước 5 là nhà thầu nộp hồ sơ đính kèm hồ sơ dự thầu. Trường hợp nhà thầu là liên danh thì bắt buộc tạo liên danh và ký số trên hệ thống đối với các phần chia sẻ thông tin năng lực vân vân rồi. Những cái này anh chị em biết rồi đúng không? Bước 6 đó là chủ đầu tư thực hiện mở thầu và công khai trên hệ thống. Bước 7 là chủ đầu tư công khai kết quả lựa chọn nhà thầu. Đây là quy trình một giai đoạn một túi hồ sơ. Còn cái bước một giai đoạn hai túi hồ sơ thì một là chủ đầu tư đăng tải kế hoạch, sau đấy chúng ta thấy là chủ đầu tư phân công tài khoản nghiệp vụ tổ chức lựa chọn nhà thầu nếu có. Bước 3 là đăng tải cái thông báo mời thầu, cũng là chủ đầu tư. Bước 4 là nhà thầu tạo liên danh nếu có. Bước 5 nhà thầu nộp hồ sơ dự thầu. Bước 6 là chủ đầu tư mở hồ sơ đề xuất kỹ thuật. Bước 7 là công khai nhà thầu đạt kỹ thuật. Bước 8 là chủ đầu tư mở cái hồ sơ đề xuất tài chính, và chủ đầu tư thực hiện mở thầu trên hệ thống. Và bước thứ 9 đó là công khai kết quả lựa chọn nhà thầu trên hệ thống. Đấy, anh chị em nào làm công tác đấu thầu thì cập nhật ở cái tài liệu hướng dẫn này thấy nó khác biệt đúng không? Và cái mốc mà triển khai ở đây là mốc ngày 1 tháng 7 2025, ngày hôm nay đây ạ. Đúng không? Ngày 1 tháng 7 2025. Ở đây là cái sơ đồ quy trình của gói thầu chào giá trực tuyến rút gọn. Bước 1 là chủ đầu tư đăng tải kế hoạch. Bước 2 là chủ đầu tư phân công tài khoản nghiệp vụ tổ chức lựa chọn nhà thầu. Bước thứ 3 là chủ đầu tư tạo, phê duyệt và đăng tải thông báo mời thầu theo quy trình rút gọn. Bước 4 là nhà thầu tham gia chào giá trực tuyến. Bước 5 là hệ thống công khai kết quả chào giá trực tuyến. Và bước 6 là chủ đầu tư phê duyệt và đăng tải kế hoạch lựa chọn nhà thầu. Đấy, cái sơ đồ nó cũng rất dễ hiểu đúng không? Chúng ta sẽ không cần phải đọc lại cái phần mô tả này nữa.
Qua cái tài liệu mới này thì quan điểm cá nhân của kỹ sư Tuấn Hoàng đó là nhà nước đã cắt giảm được cái khâu trung gian, đó là khâu cả cái gói thầu mà lựa chọn nhà thầu, nghiệp vụ của bên mời thầu, tư vấn mời thầu, tư vấn thẩm định là bây giờ không còn nữa. Thì sẽ tiết kiệm được một cái phần chi phí đó cho nhà nước, và những cái nghiệp vụ này thì chủ yếu là chủ đầu tư làm. Và muốn được như vậy thì tất cả những cán bộ của chủ đầu tư phải nắm vững cái nghiệp vụ về công tác lựa chọn nhà thầu, phải có cái nghiệp vụ thì mới làm được những cái thao tác này. Anh chị em chúng ta thường quen lâu nay là có đơn vị tư vấn làm chuyên nghiệp và có thể là hỗ trợ cho chủ đầu tư, đúng không ạ? Nhưng mà bây giờ như thế này thì chủ đầu tư phải có những cái khóa được huấn luyện, được tập huấn mạnh mẽ hơn để chúng ta mạnh dạn triển khai cái bước tiến mới, đột phá mới này trong công tác đấu thầu này. Ở đây cuối cùng của cái tài liệu này thì có cái phần là một số lưu ý đối với chủ đầu tư khi thực hiện trên hệ thống. Từ ngày 1 tháng 7 2025, Luật số 90/2025 Quốc hội 15 ban hành có hiệu lực. Trong thời gian sửa đổi, bổ sung nghị định, thông tư, hướng dẫn luật đấu thầu số 22/2023 Quốc hội 15 đã được sửa đổi bổ sung một số điều luật số 57/2024 Quốc hội 15, Luật số 90/2025 Quốc hội 15, chủ đầu tư thực hiện lập và đăng tải thông báo mời thầu. Các gói thầu trong giai đoạn này không cần thực hiện phân công, phê duyệt trên hệ thống, cho phép chủ đầu tư đính kèm hồ sơ mời thầu, quyết định phê duyệt và đăng tải hồ sơ mời thầu. Đối với các gói thầu chưa phát hành hồ sơ mời thầu trực tuyến, chưa phát hành hồ sơ mời thầu sơ tuyển, hồ sơ mời quan tâm, hồ sơ mời thầu nhưng đã lưu bản nhập hoặc đã trình phê duyệt nhưng chưa phát hành kể từ 0 giờ ngày 1 tháng 7, chủ đầu tư bắt buộc điều chỉnh và đăng tải lại hồ sơ theo quy trình chuyển tiếp tại mục 4 này. Các quy tắc về thời gian phát hành hồ sơ mời thầu, sửa đổi hồ sơ mời thầu, gia hạn thời điểm đóng thầu theo quy định Luật đấu thầu số 22 và đã được sửa đổi bổ sung theo Luật số 57, Luật số 90 và Nghị định 24 và các văn bản hướng dẫn liên quan. Đấy, anh chị em cần nắm nhé. Và chắc chắn có một cái vấn đề đó là ngày hôm qua đã có sự cập nhật bảo trì hệ thống ở trên hệ thống đấu thầu. Chắc chắn là nó sẽ có những cái cập nhật mới ở trên hệ thống đấu thầu. Bởi vì tối qua cũng có cái thông báo. Đây, tối qua anh em cũng thấy có cái thông báo là hệ thống đấu thầu thông báo bảo trì nâng cấp hệ thống. Đúng không ạ? Thời gian từ 17 giờ 30 tháng 6 đến 6 giờ mùng 1 tháng 7. Để cập nhật lại những cái nghiệp vụ, những cái chức năng mới ở trên hệ thống đấy. Và như vậy là anh chị em đã xem xong cái phần tài liệu mà Tuấn Hoàng truyền đạt ở đây. Anh chị em nào có nhu cầu về tư vấn đấu thầu qua mạng thì chúng ta hãy đăng ký kênh và theo dõi những cái video hướng dẫn mới nhất về cái hệ thống đấu thầu mới. Và cần tư vấn thì chúng ta sẽ liên hệ với kỹ sư Tuấn Hoàng qua số hotline 0913 585 716 nhé. Xin chào, xin cảm ơn và hẹn gặp lại.